Những ngày ở nông trại giờ đây đã không còn yên bình nữa, mọi thứ dường như chỉ còn là những tiếng cãi vã nối tiếp nhau. Không khí trong sân luôn đặc quánh bởi sự mệt mỏi và căng thẳng. Ngôi nhà nhỏ ấy chẳng còn hơi ấm của một mái ấm thật sự, chỉ còn lại bụi đất, gió khô và những tiếng thở dài. Nahima là người chịu khổ nhiều nhất trong căn nhà đó. Cô gần như không còn sức sống, cơ thể gầy yếu đến mức chỉ cần một cơn gió cũng có thể ngã. Đôi mắt cô trũng sâu, hơi thở yếu ớt và run rẩy. Cô chỉ có thể ngồi nép trong góc phòng, như đang tìm chút chỗ trú ẩn cuối cùng. Dù muốn nói, cổ họng cô cũng chỉ phát ra vài tiếng khàn nhỏ, sức lực trong người như đã cạn kiệt. Cô từng muốn phản kháng, nhưng cơ thể yếu ớt chẳng còn cho phép nữa. Giờ đây cô chỉ biết im lặng chịu đựng. Mỗi khi Quế Hoa lại nổi cơn thịnh nộ, mắt long lên, giọng nói the thé vang khắp sân, khiến căn nhà nhỏ càng trở nên ngột ngạt hơn bao giờ hết. Con mụ Quế Hoa ngày nào cũng như bị nỗi hận làm cho phát điên. Cô ta la hét, đập đồ, ném những lời cay độc như dao cắt, gương mặt đỏ bừng, ánh mắt rực lên như lửa. Mỗi tiếng nói ra đều khiến người khác nghẹn lại, không cần cầm gì trên tay, nhưng từng lời cô ta nói cũng đủ khiến tim người khác đau nhói. Những lời nhục mạ của cô ta như những vết cứa không lành. Cô ta luôn nhanh miệng, gay gắt và chẳng bao giờ dừng lại dù chỉ một giây. Cứ thế, ngày này qua ngày khác, bầu không khí trong nhà bị bào mòn dần, chỉ còn lại nỗi sợ và sự tuyệt vọng của Nahima. Cho dù có gục xuống, cô vẫn phải cố đứng dậy, giả vờ như không có gì để tránh cho cơn giận kia bùng lên. Ngược lại, Ibu thì kiệt sức. Anh là người duy nhất còn đủ bình tĩnh để giữ mọi thứ khỏi đổ vỡ. Anh vừa phải làm việc, vừa phải dỗ dành, vừa che chắn cho người bệnh, cho căn nhà khỏi sụp đổ vì giận dữ. Anh không phải người mạnh mẽ nhất, nhưng anh vẫn cố gắng chịu đựng. Mỗi khi thấy Quế Hoa lại định lao vào gây sự, anh sẽ bước ra, chắn trước mặt Nahima. Dù giọng anh trầm và mệt, vẫn cố giữ bình tĩnh. Cứ như thế, ngày qua ngày, anh vừa làm vừa cứu vãn những cơn giông. Mỗi khi nghe tiếng đồ vật đổ vỡ là anh biết cơn giận của Quế Hoa lại bùng lên nơi góc nhà bên kia. Anh vội buông việc trong tay để chạy đến can ngăn. Cứ thế, một vòng lặp mệt mỏi chẳng bao giờ dừng lại, và ngay cả người kiên nhẫn nhất cũng có lúc kiệt sức. Nhưng với Ibu, rời đi không bao giờ là lựa chọn. Con mụ Quế Hoa nhân lúc không ai để ý, lặng lẽ bước ra khỏi lều. Bước chân cô ta nhẹ nhàng, kéo theo nụ cười lạnh, khiến người khác ớn lạnh sống lưng. Cô ta đi thẳng về phía căn nhà nhỏ. Nahima vừa thấy bóng cô ta tới gần, tim liền đập mạnh, linh cảm bất an trỗi dậy. Cô khẽ run người, linh cảm như mách bảo rằng sắp có chuyện chẳng lành. Cơ thể cô run rẩy nhưng không còn đủ sức để tránh né. Con mụ Quế Hoa đứng ngay cửa, mặt lạnh như đá, ánh mắt đầy thù hằn. Ánh mắt ấy u tối và từng cử động đều toát ra sự hung hãn. Miệng cô ta bắt đầu tuôn ra lời chửi rủa, từng câu từng chữ như dao cứa vào không khí. Không khí trong phòng lập tức trở nên ngột ngạt. Khi lời mắng nhiếc chưa dứt, cô ta lại bắt đầu ra tay thật sự, đẩy, kéo, ném đồ, lật chăn, đập bàn. Từng hành động đều tàn nhẫn và dứt khoát. Nahima chẳng thể chống trả, thân thể yếu ớt chỉ biết che đầu chịu đựng. Cô như sắp ngã quỵ bất cứ lúc nào. Mỗi lần cô khuỵu xuống, con mụ Quế Hoa lại nở nụ cười đắc ý, một nụ cười lạnh lẽo khiến người khác rùng mình. Mỗi khi bị Ibu bắt gặp, anh đều mắng cô ta một trận. Anh gần giọng, ánh mắt nghiêm khắc, đôi tay run lên vì tức giận và bất lực. Nhưng chỉ ít hôm sau, con mụ ấy lại như chưa từng có gì xảy ra, lại trở về với khuôn mặt lạnh lẽo và ánh mắt hằn học. Từ đó, nông trại chẳng còn phút bình yên nào nữa. Mỗi ngày đều lặp lại cùng một cảnh tượng nặng nề. Con mụ Quế Hoa chửi rủa, đánh đập, rồi lại im lặng vài hôm. Khi tưởng mọi chuyện đã yên, cô ta lại nổi cơn điên mới. Mỗi lần như thế, Ibu đều phải can ngăn. Anh chạy đến, giữ lấy cô ta, cố gắng chặn lại cơn giận đang bùng lên dữ dội. Nhưng chỉ vài ngày sau, mọi thứ lại tái diễn. Con mụ ấy lại tiếp tục lao vào. Nahima để trút giận, tiếng la hét, tiếng đồ vật va chạm vang lên liên tục. Cảnh tượng ấy cứ lặp đi lặp lại, khiến ai chứng kiến cũng rợn người. Không ai còn biết bao giờ cơn ác mộng đó mới thật sự kết thúc. Ibu đã mệt mỏi đến cùng cực. Mỗi lần anh phải ra tay ngăn cản Quế Hoa, anh đều rất dứt khoát, không chỉ vì giận mà còn vì bất lực. Anh biết nếu nhẹ tay, con mụ Quế Hoa sẽ chẳng bao giờ nhớ. Nhưng dù có ngăn bao nhiêu lần đi nữa, cô ta vẫn không chịu dừng lại. Cứ như thể trong người cô ta chứa sẵn ngọn lửa hận thù. Mỗi lần bị la mắng, cô ta lại càng hét lớn hơn, làm ầm cả sân nhà, khiến ai cũng chẳng thể yên được một giây. Dần dần, mọi người trong nông trại đều hiểu rõ quy luật đó. Chỉ cần thấy Quế Hoa bước ra, ai cũng biết sắp có chuyện xảy ra. Nahima chỉ cần nghe tiếng bước chân cô ta ngoài hiên là toàn thân run rẩy, trái tim đập mạnh, như sợ hãi chính hơi thở của mình. Bất kể đang làm gì, cô đều dừng lại, chỉ biết khẽ khàng ngồi thu mình ở góc giường. Cả nông trại trở nên căng thẳng, như một mặt hồ bị xé toang. Không ai nói chuyện,
chỉ còn tiếng gió và tiếng thở gấp gáp. Điều đáng buồn là con mụ Quế Hoa chẳng bao giờ thấy mệt. Ngày nào cô ta cũng tìm ra một lý do mới để gây chuyện. Có hôm cô ta kêu lạnh quá, hôm khác lại than rằng Nahima thở quá to, thậm chí cả mùi khói bếp cũng trở thành cái cớ để cô ta la hét. Cô ta dường như sống chỉ để gây rối, chỉ khi được hét lên mới thấy mình còn tồn tại. Và thế là trên mảnh đất khô cằn này, mọi thứ biến thành một vòng luẩn quẩn. Ibu là người duy nhất cố giữ bình tĩnh, Nahima là người chịu đựng trong im lặng, và Quế Hoa vẫn là nguồn cơn của mọi đau khổ. Ngày nào cũng vậy, họ lại rơi vào cùng một cơn ác mộng, một bi kịch không hồi kết, với sự mệt mỏi và nước mắt lặp lại mỗi ngày. Rồi sáng hôm sau, con mụ ấy lại xuất hiện ngoài sân, vẻ mặt bình thản như chưa có gì xảy ra, sẵn sàng gây ra một trận cãi vã mới, như thể bi kịch là thói quen không thể bỏ. Sáng sớm, chiếc xe của người quay phim lăn bánh qua lớp đất mềm, gây nên một làn bụi mờ nơi cổng trang trại. Trên xe chở mấy bao xi măng nặng trĩu và vài đống cát mịn, đó là vật liệu mà anh mang đến cho Ibu. Ibu đã dậy từ sớm, đứng đợi ngoài sân. Khi thấy xe đến, anh khẽ thở ra một hơi nhẹ nhõm. Với anh, đống vật liệu này là hy vọng mới, là thứ giúp căn bếp và cuộc sống của anh được tiếp tục tiến lên. Thế nhưng, khi mọi thứ vừa bắt đầu, con mụ đó, Quế Hoa lại bất ngờ nổi trận lôi đình. Cô ta bước từ xa lại, bước chân gấp gáp, hỗn loạn, gương mặt đầy ghen tuông và tức giận. Khi thấy chiếc xe của người quay phim, ánh mắt cô ta lập tức tối sầm, cơn giận trong lòng bốc lên, nghĩ rằng những vật liệu kia lẽ ra phải thuộc về mình. Tại sao người ta chỉ giúp Ibu mà chẳng giúp cô ta? Cô ta đứng bên xe, chỉ tay vào những bao xi măng và cát, giọng vừa sắc vừa gắt. Cô ta khăng khăng rằng đó là phần của mình, nói rằng cô ta cũng đã dùng hết vật liệu từ trước, rằng bây giờ phải đến lượt mình. Người quay phim chỉ nhìn cô ta, khẽ lắc đầu, không nói gì. Anh không muốn rơi vào cuộc cãi vã đó, nên quay sang để Ibu tự giải quyết. Nhưng Quế Hoa lại càng tức giận hơn, trong mắt cô ta ánh lên sự điên loạn. Tờ A vội vã kéo những bao hàng trên xe, miệng lẩm bẩm những câu khó nghe. Cô ta cố hết sức để kéo một bao xi măng, tay run lên vì quá sức. Đất dưới chân trơn trượt khiến cô ta loạng choạng. Bao xi măng quá nặng, đè lên người khiến cô ta thở dốc, nhưng vẫn cố kéo lê nó đi một đoạn. Cô ta kéo đến tận lều rách của mình, trước cửa trại, tay lấm lem bụi, áo quần rách tả tơi. Thế nhưng trong mắt cô ta vẫn ánh lên lòng tham. Cô ta nghĩ mình xứng đáng với chỗ đó, xứng đáng được bù đắp. Ibu nhìn cảnh đó, trong lòng dâng lên sự phẫn nộ. Anh đã quá quen với những lần Quế Hoa gây chuyện, nhưng lần này cô ta đã vượt quá giới hạn. Đó là vật liệu anh dành để sửa bếp, lờ hy vọng cho cuộc sống mới. Thế mà giờ Quế Hoa lại cố chấp cướp đi tất cả, không một chút lương tâm hay lý trí. Ibu cúi xuống dỡ xi măng khỏi xe, muốn nhanh chóng chuyển hết vào sân. Anh quay sang bảo Quế Hoa phụ một tay, nhưng cô ta vẫn đứng im, miệng nhếch lên cười lạnh, thậm chí còn cố tình chắn trước đầu xe, không cho anh đến gần. Không khí căng như dây đàn, đến cả gió cũng ngừng thổi. Mày còn muốn gì nữa hả? Đồ mặt dày, giả vờ thông minh à? Ibu mím chặt môi. Khi anh đưa tay ra định nhấc bao xi măng thì Quế Hoa bất ngờ giằng lấy. Đôi bàn tay dính đầy bụi của cô ta nắm chặt lấy miệng bao, như thể sẵn sàng liều mạng. Hai người giằng co trên cùng một bao xi măng, bụi bay mịt mù khắp sân, cho xi măng rơi vãi lên mặt và áo họ. Ibu cuối cùng cũng nổi giận. Sự nhẫn nhịn của anh bị đốt sạch bởi thái độ trêu ngươi của Quế Hoa. Anh đẩy mạnh cô ta ra, rồi tiếp tục vác bao xi măng hướng về phía căn bếp. Nhưng Quế Hoa không chịu dừng. Cô ta tức tối đuổi theo, vừa đánh mạnh vào lưng anh, vừa liên tục than vãn. Tiếng cô ta the thé vang lên như từng mũi kim chọc vào tai Ibu. Động tác của anh ngày càng dồn dập, khuôn mặt đỏ bừng trong cơn tức giận. Anh quay người lại, vung tay đẩy mạnh, hất văng cái bóng cứ bám giết lấy mình. Cả hai đều loạng choạng, bụi đất tung mù mịt. Quế Hoa ngã rúi rụi, rồi lại lồm cồm bò dậy. Vẫn không chịu buông tha, cô ta chộp nắm cho dưới đất, ném mạnh về phía chân Ibu. Không khí đặc quánh bởi tức giận và khói bụi. Cơn giận trong Ibu bùng lên dữ dội. Anh đưa tay lên, đẩy cô ta ra xa, chỉ muốn giữ cho mọi thứ không vỡ tung. Nhưng cô ta cứ lao vào, càng lúc càng hỗn loạn. Anh không muốn làm đau cô, nhưng không còn đủ kiên nhẫn nữa. Quế Hoa vẫn tiếp tục chửi rủa, miệng phun ra những lời cay độc. Cô ta bị đẩy mấy lần suýt ngã, nhưng lại lao vào lần nữa. Giọng cô ta cao vút
như muốn xé nát bầu không khí. Cô ta gào lên, như muốn chứng minh rằng mình vẫn còn quyền lực. Thực ra, cô ta chẳng vì mấy bao xi măng, mà chỉ để chứng tỏ rằng mình vẫn có thể kiểm soát thứ gì đó. Ibu cuối cùng cũng dừng lại, anh đứng đó, thở gấp, nhìn Quế Hoa vẫn lải nhải không ngừng. Trong lòng anh dâng lên một nỗi mệt mỏi khó tả, xung quanh im lặng đến lạ, gió nhẹ thổi qua, cuốn bay lớp bụi trên mặt đất. Người quay phim đã lùi sang một bên, ánh mắt phức tạp nhìn cảnh trước mặt, anh không xen vào, vì biết cuộc cãi vã này chẳng còn lý trí nào nữa. Quế Hoa ngồi phịch xuống trước lều, người dính đầy bụi, cô ta vẫn lẩm bẩm những lời than vãn dai dẳng, còn Ibu chỉ lặng lẽ vác nốt những bao xi măng còn lại. Anh dỡ hết cát khỏi xe, rồi một mình thu dọn quanh sân. Anh hiểu rằng cãi nhau giờ cũng vô ích, thứ duy nhất có thể khiến anh yên lòng là tiếp tục làm những việc còn dang dở. Hôm đó, cả trang trại như bị bao trùm bởi một lớp sương xám nặng nề. Giọng Quế Hoa khi to khi nhỏ vang lên như gió rách nát, tiếng vọng ấy quẩn quanh mãi trên cánh đồng trống. Olha, dici una per cucciare. Melhor que o dela. Cuidado. O brother tá por conta. Brother, amanhã eu vou lá de novo. Você tem que falar. Acabou de sair, Pedro. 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 Mira. Pedro. Mira. Digo, não. Olha só. Pedro. Mira, não tem que ir por aí.